I'm presenting Spinemed Decompression System, a non-surgical device for the treatment of herniated and degenerative discs in both lumbar and cervical spine. Did you want, was it for me, Kim, or is someone going to translate for me, or do I just keep going? Yeah. Okay, Mr. Phương will translate this. Okay. Xin chào anh chị ạ, tôi là team MSK từ công ty Spinemed, là nhà sản xuất của thiết bị giảm áp cột sống, điều trị thoát vị đĩa đệm không gây đau. Hôm nay thì tôi rất vui khi mà có mặt ở đây để giới thiệu về giải pháp của chúng tôi ạ. Okay, Tim. Okay. The intervertebral discs in our spine are avascular and require nutritional transfer based on osmotic diffusion across the end plates of the disc and through the annulus. Đây là dinh dưỡng của đĩa đệm, và khi mà điều trị thì phải điều trị các cái bệnh lý về đĩa đệm thì yêu cầu là phải tăng cường cái dinh dưỡng đi vào trong đĩa đệm. Okay. And because they're avascular, healing and repair of intervertebral discs is very limited based on the difference in pressure between inside of the disc and the surrounding pressure in the spine. Cái dinh dưỡng mà đi vào trong đĩa đệm này thì phụ thuộc rất nhiều vào cái áp suất ở trong áp suất nội đĩa đệm. Vì vậy là rất là quan trọng khi mà tác động và điều chỉnh cái áp suất nội đĩa đệm này. Okay, next slide please. Okay. And this is why discs, intervertebral discs, when they're damaged, very seldom heal from disc herniations, and why every human on the planet suffers from some degree of disc degeneration. Cái dinh dưỡng mà đi vào đĩa đệm thì nó sẽ bị hạn chế từng ngày. Chính vì thế là càng ngày thì càng có nhiều người ở trên thế giới bị mắc các cái bệnh lý về đĩa đệm. Okay. The primary building blocks within the disc nucleus are proteoglycan structures, and these structures contain the water molecules, and they hold the water molecules. And as they diminish in the nucleus material, the water content diminishes in the disc, and the discs degenerate. Cái dinh dưỡng trong đĩa đệm thì có ảnh hưởng đến quá trình sản sinh chất được gọi là proteoglycan. Cái này thì có ảnh hưởng rất lớn đến cái hoạt động của đĩa đệm. Okay. Okay. And so the discs are under pressure throughout the day, even when we are at rest and getting our sleep at night, there's still a positive pressure within the discs. Yeah. Cái đĩa đệm của chúng ta thì chịu áp lực và chịu áp lực rất là lớn ngay cả khi mà chúng ta hoạt động hay là ngay khi cả chúng ta nghỉ ngơi, và cái áp lực này là có giá trị dương ngay cả khi chúng ta nằm ngủ. Vì vậy là có thể là gây ra cái việc là đẩy các chất dịch và các chất dinh dưỡng ra khỏi đĩa đệm và đi vào các cái đốt sống ở xung quanh, và trạng thái vặn xoắn của đĩa đệm trong quá trình chịu áp lực thì có thể làm cho cái thành đĩa đệm bị biến dạng hoặc là bị rách. Okay. And during normal activities throughout the day, the discs are loaded to where the pressure exerted on the discs causes an expulsion of the fluid and oxygen out of the disc into the vertebra above and below. Khi mà trong cái hoạt động bình thường thì cái áp lực sẽ tác động lên các cái đĩa đệm, làm cho cái phần đĩa đệm nó rất là dễ bị lồi ra ngoài. Okay. Okay. Disc degeneration, as I'm sure the physicians understand, that degeneration is a result of loss of nutrition within the discs as a result of repeated compression throughout our lives, and lack of oxygen, lack of glucose, changes in hydrostatic pressure within the disc, and changes in pH levels, and then ultimately the death of those proteoglycan contents that are the building blocks of the nucleus. Yeah.
Cái tình trạng thoái hóa địa đệm thường do một số những cái nguyên nhân như là thiếu dinh dưỡng, là do suy giảm cái sự khuếch tán trong địa đệm, thiếu oxy, thiếu gluco, thay đổi áp suất thủy tĩnh, thay đổi độ pH và các cái phân tử proteoglycan mà chết ở trong địa đệm. Okay. Next one. Okay. The current treatments around the world is very, very similar with disc patients who have either herniated or degenerative disc disease that will prescribe limited activity, medication to start, and spinal rehabilitation through physical therapy or perhaps physical medicine rehabilitation. Next, again, interventional pain management with injections and nerve blocks. And the very last option is always surgery. Hiện nay thì có các cái phương pháp điều trị bệnh lý đĩa đệm phổ biến như là dùng thuốc hoặc là và hạn chế các cái hoạt động, là phục hồi chức năng cột sống. Thứ ba là xử lý cái tình trạng đau, có thể là tác động vào cái thần kinh mà nhận tín hiệu đau, và thứ tư là phương pháp cuối cùng là phẫu thuật. Okay, next one. Okay. Conventional traction has been used by physical therapists globally around the world in the treatment of back pain, primarily low back pain, for many, many years. And what we found, and what many clinicians have found, is that the results from using conventional traction can be limited and very short term. Cái phương pháp kéo giãn thông thường thì hiện nay được sử dụng, hầu hết là các bác sĩ ở trên thế giới là sử dụng cái phương pháp kéo giãn thông thường để mà điều trị các cái tình trạng đau cổ và đau lưng. Tuy nhiên thì chúng tôi thấy rằng là nhận thấy là cái kết quả điều trị của cái biện pháp kéo giãn thông thường này thì thường rất là hạn chế và không được ổn định. Okay, next one. One of the reasons that conventional traction has been shown to be quite limited ability to treat disc injuries effectively is that some of the leading spine researchers have found that traction will actually cause an increase in intradiscal pressures. Cái lý do mà chúng tôi thấy rằng là cái phương pháp kéo giãn thông thường nó không đem lại cái hiệu quả cao là vì nó làm tăng cái áp lực dương ở trong cái đĩa đệm. Okay. Found that as a result of reflex muscle contraction, that when a traction force is applied to the spine, it will contract muscles and reduce intervertebral space. Khi mà kéo giãn thì cơ thể nó sẽ có cái phản ứng là co cơ, và hầu hết các cái thiết bị kéo giãn thông thường thì không thể nào vượt qua được cái phản ứng, cái hiện tượng này và đạt được kết quả kéo giãn tốt. Okay, next one. And so what the researchers found is that when they increase the traction force to the patient's spine, that the pressure within the disc actually increased rather than decreased due to reflex muscle contraction and therefore the reduced intervertebral space. Cái thực tế nghiên cứu về cái kéo giãn thì cho thấy rằng là khi mà kéo giãn thì sẽ làm gia tăng cái áp lực ở nội đĩa đệm, và cái áp lực này nó liên quan trực tiếp đến cái lực căng tác động lên cột sống. Okay. Yes, so in many cases, conventional traction will cause a compression of the disc and further cause further harm to disc herniations and disc degeneration. Và thực tế là trong điều trị thoát vị đĩa đệm thì nếu mà sử dụng cái phương pháp kéo giãn thông thường ấy, nó sẽ làm gia tăng cái tình trạng thoái hóa hoặc là gia tăng cái tình trạng thoát vị, chứ không phải là nó làm giảm. Okay. The first decompression device was designed by a Canadian physician, Dr. Alan Dyer, in the 1980s. And this was the first device to be able to demonstrate the ability to reduce interdiscal pressure or decompress intervertebral discs. Thiết bị giảm áp đầu tiên được tạo ra bởi ngài Alan Dyer, thì cái thiết bị này thì nó sẽ khác với cả cái phương pháp kéo giãn thông thường. Thì thiết bị này được thiết kế để vượt qua cái phản ứng thần kinh của cơ thể khi mà tác động lực kéo lên cột sống. Okay. And so you can see they conducted a study with live patients measuring the interdiscal pressure
in the L4-5 disc base while the patients were being treated on the device. Thực tế nghiên cứu cho thấy là chúng tôi đã đo lường cái áp suất cột sống, áp suất nội địa đệm của bệnh nhân khi mà sử dụng cái thiết bị kéo giãn, thiết bị giảm áp cột sống này, và cho thấy cái giá trị giảm. During their research, they found that they were able to reduce the pressure within the disc to a negative value, to minus 150 millimeters of mercury. Thực tế cho thấy là trong nghiên cứu mà chúng tôi có thể đo được là cái áp suất nội địa đệm khi mà sử dụng phương pháp giảm áp này thì có thể đạt giá trị âm đến mức là âm 150 mm thủy ngân. Okay. So while both conventional traction devices and decompression devices apply a distraction force to the spine, the results are inverse. Mặc dù là phương pháp kéo giãn truyền thống và phương pháp giảm áp cột sống thì đều có cái cơ chế là kéo giãn cái phần cột sống, nhưng mà cái kết quả đạt được thì lại hoàn toàn là trái ngược nhau. Okay. So by reducing the pressure within the disc to a negative value, the diffusion gradient is increased to in excess of 200 millimeters of mercury, which dramatically influxes oxygen, nutrients, and prolates and substrates back into the disc. Với cái thiết bị mà giảm áp lực cột sống này thì có thể làm tăng cái độ khuếch tán tự nhiên qua màng tận cùng từ 5 mm thủy ngân đến trên 200 mm thủy ngân. Thì với cái tác dụng này thì có thể làm gia tăng cái chất lỏng, chất dinh dưỡng và oxy để đi vào trong đĩa đệm. Okay. Yeah. In the test cases, they found that the amount of distraction force that they applied to the patient's spine would only cause a reduction of intradiscal pressure up to about 80 to 100 pounds of force. So they found that it wasn't necessary to go beyond 80 to 100 pounds of force. Đây anh chị có thể nhìn thấy trên sơ đồ, đây là hiển thị cái mức áp lực nội địa đệm đo lường được ở biên độ âm của 3 bệnh nhân khác nhau. Okay. So by reducing intradiscal pressure within the disc, we are able to enhance the influx of fluids and nutrients back into the disc to allow healing and restoration of the disc structure. Với cái tác dụng là làm giảm áp suất nội địa đệm thì có thể làm tăng cái sự khuếch tán chất lỏng, hấp thu nhiều dinh dưỡng và oxy hơn để đi vào đĩa đệm, thì giúp thúc đẩy cái quá trình làm lành, chữa lành cái phần đĩa đệm bị tổn thương ạ. Okay. With a negative pressure being applied within the disc, it will draw back very gradually disc herniations. And by increasing the nutritional content of the disc, it allows the annulus to heal. Với cái áp suất âm này thì cũng có thể làm giảm cái tình trạng lồi, thoát vị đĩa đệm và kích thích làm lành các vết rách. Ngoài ra làm tăng chất lỏng, dinh dưỡng và oxy đi vào đĩa đệm để làm giảm, cải thiện cái tình trạng của đĩa đệm. Okay. So the goals of decompression, of course, are to distract the spine in order to increase intervertebral space and unload the disc, which subsequently then reduces intradiscal pressures and enhances the fluid and nutrient exchange back into the disc, which then promotes regeneration of the disc and can heal bulging or herniated disc material. Cái mục tiêu của điều trị đó là giảm cái áp lực cột sống chủ động để tăng cái phần không gian đĩa đệm, giảm tải các cái tác động vào các cái đĩa đệm mục tiêu. Qua đó là làm giảm áp suất nội đĩa đệm, tăng trao đổi chất lỏng và chất dinh dưỡng, cải thiện tình trạng thoái hóa đĩa đệm và kéo cái phần vật chất nucleic của đĩa đệm mà bị lồi hoặc là bị thoát vị về cái vị trí cũ. Okay. Okay. So this is an example of the first decompression device developed by Dr. Alan Dyer in Canada. It was introduced in the 1980s, and you can see that the positioning of the patient is very, very difficult for many patients laying prone and then having to hang onto hand grips. So patient suitability was limited. Đây, các anh chị có thể nhìn thấy ở trên màn hình, đấy là cái thiết bị giảm áp thế hệ đầu tiên được chế tạo bởi ngài Alan Dyer vào năm 1950. Thì cái thiết bị này thì
bệnh nhân, cái tư thế của bệnh nhân thì rất là khó nằm khi mà phải đưa hai tay cầm cái trụ ở phía trên như vậy. Chính vì thế là làm hạn chế cái nhóm bệnh nhân mà phù hợp khi mà sử dụng cái thiết bị này. Ok. Next one. Okay, next one. There were a number of second generation devices that have been developed in the 1990s. These devices improved the positioning and comfort of the patient, but still had limited patient suitability due to high force. Đây là cái thiết bị giảm áp ở thế hệ thứ hai. Cái thiết bị này được chế tạo vào năm 1990 thì đã cải thiện một số cái nhược điểm của thiết kế ban đầu. Tuy nhiên thì cái phần thời gian và nhân lực để sử dụng để vận hành thiết bị này thì cũng vẫn tốn rất là nhiều. Okay, next one. What we found in our clinical experience in using these devices ourselves clinically, we found that nylon harnesses were the most limiting factor in the capture of the patient and of the application of distraction force. Qua cái quá trình nghiên cứu thì chúng tôi nhận thấy rằng cái vấn đề lớn nhất ở cái phương pháp kéo giãn truyền thống đấy là ở bộ đai. Cái bộ đai này thì cần rất là nhiều thời gian và nhân lực. Thứ hai là có nhiều loại, và thứ ba là bệnh nhân rất là không thoải mái khi sử dụng, rất là dễ bị trơn trượt và cái hiệu quả sử dụng nó không được cao. Okay. So Spinemed has a unique and patented system in the capture of the patient's skeletal structure. These are metal restraints that are designed to actually sit on top of the crest, not against it. And this is important to note that all other devices clamp the pelvis. While these look like clamps, they are designed to simply rest over top of the pelvis. Spinemed thì đã chế tạo ra một cái đai xương chậu. Đây là cái đai được cấp bằng sáng chế độc quyền ạ. Cái đai này thì không có móc kẹp, được cố định rất là an toàn, có thể lấy lại cái vị trí cũ, giúp cho bệnh nhân rất là thoải mái. Trong khi sử dụng, việc cài đặt cái đai này chỉ mất khoảng 2 phút và cái tình trạng trơn trượt là hầu như là không có. Và cái lực kéo khi mà sử dụng cái bộ đai này thì có thể giảm từ 65 đến 75%. Okay. Now, because these are metal restraints directly connected or capturing the skeletal structure at the pelvis, they are far more efficient in that the force is applied directly to the spine, and subsequently far less force is required for a patient as compared to a harness style machine. Vì cái đai này nó được kết nối trực tiếp với cái phần xương chậu, thế nên là cái việc mà truyền lực trực tiếp đến cái phần xương chậu đấy rất là quan trọng. Okay, this one. Okay. Now, on devices that require harnesses, the force is actually applied throughout the entire torso. And you can see on this particular device that uses axilla bolsters to restrain the patient, so that force is being applied all the way from the patient's armpits down through their entire torso. Anh có thể nhìn thấy cái phần thiết kế, phần đai của cái máy đời cũ, đó là thiết kế đai kéo và đầu kéo dạng tháp. Thời gian phản ứng là 1 đến 2 giây. Hệ thống truyền lực phức tạp. Đai ni lông thì rất là dễ bị giãn, hao hụt hoặc là bị hấp thu lực kéo trong quá trình kéo giãn, và thường là sẽ yêu cầu cái lực kéo rất là cao. Okay. So while in most cases a patient that we're trying to treat 1 or 2 levels in the lumbar spine, which may only be 4 or 5 centimeters by 2 centimeters in diameter, these devices apply force through the entire torso to eventually cause distraction in a lumbar segment. Thông thường thì với cái đai kéo dạng của máy cũ ấy, thì là thường phải cố định ở cái phần 1 đến 2 cm từ cái phần xương chậu, và khi mà kéo giãn thì thường là sẽ tác động lên toàn bộ cái phần thân mình. Okay. So with Spinemed, because we're able to capture the skeletal structure directly and apply force directly to the spine, Spinemed requires
approximately 20% of the force that all other devices require. Most other devices require between 5 and 7 times the amount of force because it's applied throughout the entire torso. Với thiết bị của Spinemed thì là cái đai kéo được cố định trực tiếp vào cái phần xương chậu, và cái lực tác động thì sẽ được tác động trực tiếp vào cái phần cần điều trị, chứ không phải là tác động lên cả cái thân mình. Và cái cơ chế của Spinemed là truyền lực ngay lập tức. Thời gian phản ứng lại các cái phản hồi sinh học của Spinemed là chỉ khoảng 20 giây, và lực kéo là 20% trọng lượng cơ thể. Và khi đó thì bệnh nhân gần như là sẽ không cảm thấy là có lực kéo tác động lên cơ thể, và trong quá trình kéo thì có thể là cảm thấy là buồn ngủ. Okay. Incorporated into the spine, there are 2 computers. The primary computer will generate an algorithm for each patient based on the patient data chart. Thiết bị Spinemed thì có trang bị một cái hệ thống máy tính, và máy tính này sẽ giám sát phản ứng của bệnh nhân và tự động điều chỉnh lực kéo khi mà cái lực kéo đó vượt qua cái phản ứng của cơ thể bệnh nhân. Okay. And so once the operator of the device presses the start button, that algorithm is sent to the computer in the table, where it will apply that algorithm and measure the force being applied against the patient's pelvis every 2.5 milliseconds. Khi mà người vận hành bắt đầu khởi động cái chương trình điều trị thì máy tính sẽ tính toán cái lực kéo mà tác động lên cơ thể của bệnh nhân và gửi cái phản hồi về máy tính chỉ trong 2.5 mili-giây thôi ạ. Okay. So Spinemed is designed to be faster than the human neurological response to the erect muscles. Và với cái công nghệ như vậy thì Spinemed có thể là đưa ra cái thông tin phản hồi rất là nhanh chóng, và có thể điều chỉnh cái lực để mà đáp ứng lại cái phản hồi cơ thể của bệnh nhân. Okay. And this is the primary mechanism to bypass reflex muscle contractions. Và đây chính là cái cơ chế mà giúp Spinemed vượt qua được cái phản ứng co cơ của cơ thể bệnh nhân. Okay. Okay. Now, most distraction devices will apply a flat linear pull to the spine, which causes the greatest amount of distraction at L5S1 and then gradually diminishes up the spine. Hầu hết các cái thiết bị kéo giãn thì đều tác động lực lên phương nằm ngang so với cơ thể của bệnh nhân. Với cái thiết bị cũ dạng tháp và dùng đai kéo thì sẽ có cái tình trạng hao hụt năng lượng theo phương thẳng đứng. Bệnh nhân dễ bị nâng khỏi giường, và các cái đai sử dụng thì phải sử dụng nhiều loại khác nhau. Okay. And with Spinemed, by putting the pelvis into flexion, we are able to target specific spinal segments. Với cái thiết bị Spinemed thì chúng tôi sử dụng cái loại đai độc quyền ấy, thì giúp xoay cái phần xương chậu chính xác, sử dụng bằng máy tính để cô lập vùng cột sống điều trị, và 100% lực sẽ được tập trung ở cái mặt phẳng ngang. Okay. So when we're treating a disc level such as L4-5, we're able to target that specific disc level specifically. Và với cái đai này thì chúng tôi có thể là điều trị đúng đích vào cái phần cột sống mà mong muốn điều trị ạ. Okay. So the patented technology incorporated into allows us to treat patients with a device where the patients actually do not feel the treatment on lumbar treatment. Với cái công nghệ được cấp bằng sáng chế tích hợp trong thiết bị Spinemed và không giống bất kỳ một thiết bị nào trên thế giới hiện nay, thì chúng tôi điều trị bằng Spinemed, bệnh nhân không hề thấy đau và cảm thấy rất là nhẹ nhàng, gần như là không có cảm giác là có lực kéo tác động lên cơ thể, và quá trình điều trị này thì rất là thụ động và rất là nhẹ nhàng ạ. Okay. Okay, so the technology is so precise that we're able to target just disc. And so patients then do not feel any distraction force. Với cái công nghệ này thì cái việc cố định được cái
địa đệm cần điều trị rất là chính xác, đạt độ chính xác cao. Chính vì thế nên là bệnh nhân hầu như là không cảm thấy cái sự có lực kéo trên toàn bộ cơ thể của mình. Okay. Okay. And the treatment is so gentle that we've been able to treat the very frail and elderly patients as old as 96 years old. Cái công nghệ này nó rất là nhẹ nhàng nên là với cả những cái bệnh nhân mà 96 tuổi thì cũng có thể điều trị thành công với Spinemed. Okay. We have numerous published clinical research of Spinemed around the world. We typically find approximately an 86% success rate globally. Chúng tôi thì đã thực hiện rất là nhiều những cái nghiên cứu về giảm áp cuộc sống bằng Spinemed. Và đây ví dụ như trên màn hình là một cái nghiên cứu tại Brazil ạ. Okay. Talk about the Brazil. Pre and post MRIs have been done in many surgical suites around the world, and we've demonstrated the ability to repair disc herniation, disc bulge. Anh chị có thể nhìn thấy là ở trên phim MRI đây là cái tình trạng xa địa đệm và các mảnh rời rạc được giảm đáng kể khi mà sử dụng cái thiết bị giảm áp cuộc sống Spinemed. Okay. More clinical research. This is another study of the Journal of Physical Therapy, showing an 86% success rate. Sorry, go ahead. Yeah. Đây là kết quả điều trị lâm sàng với thiết bị Spinemed cho thấy rằng những cái bệnh nhân điều trị lưng cổ thường xuyên đạt tỷ lệ thành công lên tới 86%. Okay. A large case study done in China with 118 cases in 2 sessions. They were able to demonstrate a 93% success rate over patients, and 75% of the patients were able to return to work by the last session. Đây là một cái nghiên cứu khác thực hiện ở trên 118 bệnh nhân bị thoát vị địa đệm ở khoa cột sống Trung tâm Y tế Không quân Thanh Đảo, cho thấy thời gian thực hiện trung bình là 19 tháng, 20 đến 25 buổi trị liệu trong 4 đến 6 tuần và tỷ lệ thành công là 93% đối với những giải quyết được cái tình trạng là thoát vị địa đệm cột sống. 75% bệnh nhân để quay trở lại làm việc sau khi mà điều trị với Spinemed. Studies done also with our cervical treatment unit have shown the very similar results. Results with the cervical unit also mirror the lumbar with about 86% success rate. Đây là một nghiên cứu ở tại Hàn Quốc với cái tình trạng đau cổ thì cái liệu trình cũng như là cái kết quả là khá là tương tự với điều trị bệnh lý về lưng ạ. Okay. Now, one of the most profound studies done with Spinemed was done by a neurosurgeon in Italy with a number of our machines. And he did a very specialized pre and post MRI study. Một cái nghiên cứu rất là quan trọng được thực hiện tại Italy bởi một bác sĩ phẫu thuật thần kinh người Ý. Đây là phim chụp MRI độ tương phản cao cho các bệnh nhân trước và sau khi điều trị với Spinemed. Okay. In this study, they used a Decompression protocol with MRI that has the ability to demonstrate proteoglycan content in the disc. Trong cái nghiên cứu này thì sử dụng phim MRI để đo lường cái hàm lượng proteoglycan trong địa đệm để trước và sau khi điều trị bằng Spinemed. Okay. The scales on these pre and post MRIs, this left side is pre-Spinemed, and the right side is post-Spinemed. The different colors, brown and red, and darker colors are lack of proteoglycan content, and the blue is high proteoglycan and water content. Ở trên phim thì phía bên trái là hình ảnh trước khi điều trị và phía bên phải là hình ảnh sau khi điều trị. Ở phía bên trái những cái vùng mà màu vàng, màu đỏ hoặc là cái màu tối thì cho thấy cái hàm lượng proteoglycan là thấp, và phía bên phải thì với cái màu xanh nhiều hơn thì cho thấy là cái hàm lượng đã tăng lên ạ. Okay.
Okay. So you can see before Spinemed, there's significant degeneration at L5S1, and after Spinemed, a significant restoration of hydration and proteoglycan content in discs. Chúng ta có thể nhận thấy có cái sự thay đổi rất là đáng kể của hàm lượng proteoglycan trước và sau khi sử dụng thiết bị Spinemed. Okay. This is a more dramatic case, and you can see the significant restoration from severely degenerative discs after Spinemed. Đây là một cái phim rõ hơn khi mà sử dụng cái MRI chụp sụn khớp có tăng cường cản quang chậm để ước tính hàm lượng proteoglycan trong sụn khớp. Thì trong cái phim này có thể thấy rằng là cái sự gia tăng hàm lượng proteoglycan trong các đĩa đệm bị thoái hóa được thể hiện rất là rõ. Okay. Now this particular case, this is black disc. This is a completely dead disc in all the lumbar spine. And following Spinemed was able to restore hydration and nutrition in a dead disc. Ở phim phía bên trái thì cho thấy rất là nhiều cái vùng màu tối, và phía bên phải thì nhiều vùng màu sáng đã xuất hiện, cho thấy rằng là cái dinh dưỡng cũng như là cái chất lỏng đi vào cái đĩa đệm đã được cải thiện đáng kể. Okay. No other mechanism, no other treatment has ever shown the ability to restore proteoglycan content or to restore health in a black disc. Trước đây thì chưa có một cái thiết bị nào có thể chứng minh được cái khả năng làm phục hồi hàm lượng proteoglycan trong đĩa đệm như là thiết bị Spinemed của chúng tôi ạ. Okay. Yes, Spinemed is the first to be able to demonstrate this ability. Yeah. So the Spinemed protocol, and you could probably read through this, Kim. It's 30-minute sessions that are administered daily, and the more frequent the sessions, the better the results that we see. Patients require between 20 and 25 sessions. Now, what's unique with Spinemed is that with lumbar tensions, you start at only 10% of patient body weight, where all other traction machines typically require between 50% and 75% of body weight. Với cái phác đồ điều trị với thiết bị Spinemed thì các buổi điều trị là 30 phút một ngày. Liệu trình thông thường khuyến cáo với bệnh nhân là từ 20 đến 25 buổi. Cái lực kéo khi mà sử dụng Spinemed cho kéo cổ thì rất là thấp, chỉ từ 10% và thường là không quá 15%. Nhưng mà với các cái thiết bị khác thì các bị kéo giãn khác thì có thể lên tới 25% trọng lượng cơ thể. Okay. In the cervical treatment protocol, we start females at 4 pounds, and typically you won't increase beyond 8 or 9 pounds. So the cervical as well is incredibly efficient, where it requires just a small fraction of force compared to other devices. Khi mà điều trị thì có thể tăng dần cái trọng lượng kéo tùy theo cái độ thích ứng của bệnh nhân, và khi việc điều trị thì không gây đau, khi mà không gây đau nhức thì có thể giảm dần cái lực kéo. Okay. Yeah. No, it's not going. Okay. There we go. So the indications, of course, are bulging and herniated discs, radicular symptoms, sciatica, low back pain due to mechanical facet arthrosis, lateral foraminal stenosis, neck pain, and arm and hand radiculopathy. Those are the indications that we treat. Đây là những cái chỉ định được có thể sử dụng với Spinemed, như là lồi đĩa đệm, thoát vị đĩa đệm, đau thần kinh tọa, các bệnh lý về thần kinh, đau thắt lưng, khô khớp, hội chứng khớp cột sống, trượt đốt sống bên, đau cổ, các bệnh lý thần kinh tay và bàn tay. Okay. Contraindications for therapy are fractures, tumors, cancer, or gross osteoporosis. A T-score of -2.5 is the cutoff for osteoporosis. Bilateral pars defects or spina bifida. Any surgical hardware implantation. Spondylolisthesis above grade 2. We can treat grade 2 spondylolisthesis cautiously. Cauda equina syndrome, pregnancy, and rheumatoid arthritis or other inflammatory diseases. Một số các cái chống chỉ định điều trị với Spinemed như là nứt gãy cột sống,
ung thư, loãng xương độ cao, khuyết tật trụ hai bên hoặc là nứt đốt sống, phẫu thuật can thiệp đốt sống, trượt đốt sống ở trên độ 2. Với cái trường hợp là trượt đốt sống ở dưới độ 2 thì vẫn có thể điều trị được bằng Spinemed ạ. Hội chứng cauda equina, bệnh nhân có thai hoặc là bệnh nhân có bệnh lý viêm khớp dạng thấp. Okay. Yeah. And so Spinemed has been designed to be a disc regeneration system, non-invasive. There are no known side effects with Spinemed, where patients don't even feel they're being treated. We've never had any adverse reactions and have demonstrated an 86 to 93% success rate. And the device is designed to be completely unattended. It's 100% automated. Cái tác dụng tái tạo địa đệm bằng Spinemed là tái tạo địa đệm không xâm lấn, không có tác dụng phụ được ghi nhận và không có rủi ro, nên là bệnh nhân không sợ phải điều trị. Tỷ lệ thành công được cho chỉ ra là từ 86 đến 93% và điều trị hoàn toàn, không cần phải giám sát 100%. Okay. Spinemed has been designed and is manufactured with hospital-grade components so that the device can be installed in a hospital anywhere in the world. They're all to top standards, hospital-grade standards in every country. It's voltage regulated and comes with a battery backup system for the event of power failure or power fluctuation. Những linh kiện mà được dùng để chế tạo ra Spinemed thì đều có tiêu chuẩn bệnh viện, vì vậy là có thể được sử dụng ở tất cả các bệnh viện, từ những cái bệnh viện hàng đầu ở trên toàn thế giới, và mỗi thiết bị đều được sản xuất theo tiêu chuẩn toàn cầu, được điều chỉnh điện áp phù hợp với từng quốc gia và có hệ thống pin dự phòng trong trường hợp là mất điện đột ngột. Okay. The software is very extensive in that we've made the user interface very, very simple to operate, in that there are simply touch screen buttons that perform all of the actions in the background. Phần mềm của Spinemed thì rất là đơn giản và dễ sử dụng, có màn hình cảm ứng mức độ tự động cao, tính toán phác đồ điều trị tự động, thời gian cài đặt rất là ngắn, chỉ khoảng 2 phút, biểu đồ điện tử, có ghi chú cái thăng fast và quá trình điều trị, có tích hợp báo cáo và vận hành với nhiều ngôn ngữ khác nhau. Okay. The device incorporates electronic patient charting, so every patient has their own chart in the device. We record the patient's pain scale, and also the reporting. The physicians have the ability to incorporate their treatment notes in the software as well. Phần mềm được thiết kế để ghi lại các cái quá trình điều trị cũng như là các cái dữ liệu của bệnh nhân, đặc biệt là cái thang đo VAS để mà theo dõi cái quá trình điều trị của bệnh nhân. Okay. And there are incorporated reports into the software, so reports can be generated electronically or printed, and the device can also be operated in any language. Có thể tích hợp, cái phần mềm này cho phép là được ghi lại cái quá trình điều trị cũng như là trích xuất ra hoặc là in cái kết quả điều trị ra bên ngoài, và có thể vận hành bằng nhiều ngôn ngữ. Okay. Okay. Yeah. We manufacture 3 different models of Spinemed. All 3 models produce the same results and apply the same protocol. The differences are simply in non-clinically necessary features. Hiện tại thì chúng tôi sản xuất 3 cái phiên bản của Spinemed với phác đồ điều trị và kết quả lâm sàng là tương đương nhau. Sự khác nhau duy nhất giữa các cái model này là những cái yếu tố mà không quá cần thiết về mặt lâm sàng. Okay. Our top model that's typically used in hospitals throughout the Middle East, the Spinemed Professional System. It's a very robust system, more for hospital packages and so on. Cái thiết bị cái model cao cấp nhất là Spinemed Professional, thì đây là hệ thống mà hàng đầu của chúng tôi với các thiết bị và các cái chức năng vượt trội thường lắp đặt ở các cái bệnh viện. Okay. And our entry-level model, the Spinemed Express, is a basic model, but it has all of the clinical success that the other devices have, but it just does not include some of the features that are not clinically necessary.
Cái phiên bản thứ hai là Spinemed Express. Đây là cái phiên bản cơ bản. Cái kết quả điều trị lâm sàng thì nó tương đương với các cái phiên bản khác. Tuy nhiên là nó có một số các cái chức năng không cần thiết trong cái điều trị lâm sàng thì được lược bỏ đi ạ. Okay. And our model, the Spinemed Ultra, has all of the features of the very top model, but it's in a new modernized footprint, a smaller footprint, and improved enclosure. Cái phiên bản thứ ba là Spinemed Ultra thì phiên bản này có đầy đủ các cái chức năng như các cái tùy chọn giống như cái phiên bản cao cấp nhất là Spinemed Professional. Tuy nhiên là cái thiết kế thì được gọn nhẹ hơn ạ. Okay. Okay. We manufacture in Colombia, Canada. Currently, we're in 26 countries around the world. And in Vietnam, Hyman is our exclusive distributor for Spinemed. Spinemed thì được sản xuất tại Prestige, Colombia, Canada và hiện tại đã được bán ở trên 26 quốc gia trên toàn thế giới. Tại Việt Nam thì Hải Minh là nhà phân phối độc quyền của chúng tôi ạ. Okay. Are there any questions? Just a second. Okay, thank you for the presentation, Tim. Yeah. Thank you. Yeah, thank you for your information. So your information so useful to all people. Thank you.